Và trong những sản phẩm mà chúng tôi mang đến triển lãm ngày hôm nay thì chúng tôi muốn giới thiệu về cái dòng sản phẩm là pin lưu trữ từ thương hiệu BYD, là một trong những thương hiệu pin lưu trữ hàng đầu thế giới. Và điểm nổi bật của dòng pin lưu trữ này đó là đã triển khai trên 1 triệu hệ thống trên toàn thế giới, nhưng mà tỷ lệ xảy ra cháy nổ là bằng không, chưa có phát sinh một cái sự cố cháy nổ nào. Và chính vì vậy thì chúng tôi cũng rất là muốn được giới thiệu và triển khai cái sản phẩm này rộng rãi đến các hộ gia đình tại Việt Nam.